các bạn ơi, đây là trời chiều ở Canada nè ha các bạn. Hôm nay trời rất là đẹp. Bạn thấy nắng chiều không? Rọi xuống những cái cây thông này, hôm nay không có gió. Đây. Dạ, đấy là từ ngoài nhìn sao vô cái nhà kiến của mình buổi chiều đây các bạn. Rất là đẹp luôn. Mà nó bị mờ quá. Mặt trời nó lặn rồi. Cho nên mình cứ khoe biết thôi. Đây là hàng dây leo của mình. Những cái bọc treo lủng lẳng. Và những bụi, những chùm nho nằm giấu dưới lại cái lá đây. Và mình không quên khoe với các bạn là cái suối nước chảy của mình bây giờ đầy nắng chiều hả các bạn. Suối nước chảy của mình đã hoạt động rồi đây. Sau một thời gian dọn dẹp nè các bạn có thấy nó có khác lạ gì không các bạn. Bông nó tàn hết rồi, nắng quá nó tàn hết, chỉ còn vài bụi lẻ tẻ thôi ha. Để nó cũng điểm được cho cái vườn nhiệt đới nhỏ nhỏ của mình được thêm có hoa có lá thôi đó. Này là hoa chen lá đá nha các bạn ha. Đây mình đã làm lại nó đợt 2 rồi, nó chen nhuyễn đây nè các bạn, rất là đẹp ha các bạn ha. Nó sắp hết mùa hè rồi cho nên bông nó cũng không có được nhiều cho lắm. Dạ, đó là cái hòn vườn nhiệt đới của mình đây. Nhỏ nhỏ xinh xinh ha các bạn. Chiều chiều mình rảnh mình ra mình đi vòng vòng, mình nhổ cỏ, mình tưới cây rồi cũng thấy hay ha các bạn, rất là thích luôn các bạn. Bạn nào thích vườn, thích bông, thích hoa giống mình thì đây là có chỗ để mình giải trí, lao động. Các bạn, đây là cái bông nhỏ nhỏ xinh xinh của mình, rất là thích màu tím các bạn. Nằm trên một cái mỏm đá, nhìn rất là hay ha. Năm nay mình trồng bông giấy sao nó không chịu ra bông các bạn ơi. Đây, bạn thấy nó rất là đẹp ha các bạn. Nước chảy trắng xóa ha các bạn ha. Và kế bên những cái mảng bọt trắng này là một cái bụi bông súng trắng luôn các bạn. Tay chiều anh hết nở rồi, anh nấp kế vô cái mỏm đá mình, rất là hay ha các bạn ha. Suối chảy rất đây các bạn. Hay rồi bên đây nó thảy, bên đây mấy cái bèo nó trôi hết. Đây là một công trình hòn non bộ của mình, được làm từ 3 năm nay nó mới được dày nè các bạn. Phải làm hoài luôn, cứ chừng nào nó mới được hoàn chỉnh. Mình cứ phải thay đổi vào cho nó mới lạ ha các bạn. Đây là những cái bụi hoa vàng mà giờ đây nó hết hoa rồi, nó còn lá thôi, mình mới vừa vô đất thì nó chưa được ra hoa đâu, chắc nó phải
Đợi thêm vài tuần nữa hy vọng nó sẽ có hoa. Cái cây này cho nó cần phải được tỉa tiếp rồi các bạn ơi. Mình thấy nó đã tùm nhánh trở lại rồi. Rất là đẹp, nhìn từ ngoài xa nước suối trắng xóa ha các bạn ha, bọt nổi lên kìa. Hay ghê. Bây giờ mình sẽ lên cây cầu khỉ nhỏ nhỏ của mình đây. Và đây là một cái chậu hoa còn sót lại của mùa hè này, có rất nhiều hoa đây. Từ trên nhìn xuống hay không các bạn? Trời chiều ra gặp suối chảy cảm thấy nó mát mẻ vô cùng. Bây giờ nãy là mình khoe với bạn hướng trái, bây giờ là qua tới hướng phải. Đó các bạn thấy bọt nước cùng với hoa bông lá bông súng này, chẳng có gì khác nữa, nhưng mà đơn giản mà thấy đẹp ha các bạn ha. Và đây là mình có khung cảnh bao quanh cái vườn suối của mình đó các bạn.